And when we lift a little bit, put the smoke in there. Okay. Right, a bit of smoke, that's it. Okay. Đây. And then we take off this. That's it, that's enough now. Dạ. That's it. There you go. Righto. And you sit there and just. You want to have a taste? Have a taste, maybe. They're very calm bees. Thử miếng. Dạ. Được không? Rồi được rồi, vậy là thử được rồi. Yeah. Little bit. Oh, sorry. You get Ngon sting? quá. Very delicious. That's it. Hello, xin chào ngày mới đại gia đình mến yêu của Hiển Chợ Trời Vlog nha. Dạ, kính thưa quý ông bà cô chú, anh chị em cùng bạn bè thân mến, sáng ngày hôm nay gia đình Hiển đi đến cái vùng mà nuôi ong để người ta lấy mật đó. Cái người này, người Úc, họ tên là Duncan. Ông này là cái người mà nuôi ong lớn nhất ở tại New South Wales ở Sydney này đó. Thì ổng phân phát cho những cái người bán lẻ đâu này kia đó. Thì ở đây tại nhà ổng cũng có để giống như là cho vui vậy thôi, chứ này bán chắc cũng không nhiều đó. Để là mật ong rồi này kia, là cái thùng kế bên là để đựng tiền. Thì các bạn thấy ở cái xứ sở Thanh Bình này, chúng ta tới chúng ta mua rồi tự bỏ tiền vô thùng. Thì ông nói là ông có bỏ cho cái pharmacy của khắp Roma mình đó. Cho người Việt đó, cho người Việt bán đó. Thì cái người này thì qua tìm hiểu, mình mới vừa tìm hiểu thì ổng nói ổng cũng từng tiếp xúc với người Việt rất là nhiều, bởi vậy ổng cũng thông cảm giống như Hiển Chợ Trời, mà tiếng Anh tiếng U đồ này kia chưa có rành, chỉ biết tiếng em không à. Tiếng Anh thì chưa. Thì bữa nay mời đại gia đình mến yêu đồng hành cùng Hiển. Bữa nay mình khám phá coi ở đây họ nuôi ong bằng cách nào và họ lấy mật ra làm sao. Thì con ong ở đây họ cưng lắm các bạn, họ không bao giờ giết hay là làm tổn thương, họ lấy mật tính cách rất là nhẹ nhàng đó. Thì bữa nay mình cũng sẽ trải nghiệm. Ổng sẽ đưa những cái bộ đồ bảo hộ cho mình để mình đi theo ổng, rồi ổng cắt nghĩa cho mình nghe. Thì cắt nghĩa thì nói chung mình nghe để đó chứ cũng chưa chắc đã hiểu hết. Nhờ cameraman nó sẽ chạy chữ rồi này kia, phụ đề Việt ngữ đâu nghe các bạn đó. Nói cho vụ ong này mà mua bỏ tiền, hồi xưa tới giờ em chưa có biết cái vụ này nha, chưa có biết cái vụ mà mua mà để tiền vô cái hộp giống vậy á. Thì ở đây có những cái món đồ giống như người nhà nông mà họ trồng rau cải hay là trái cây này kia đó các bạn, họ không có phải mất thời gian ở đó mà canh. Thì họ cứ để cái hộp này tới 3 kg. Chúng ta thích thì chúng ta ghé chúng ta mua, có giá cả rồi nó đàng hoàng rồi chúng ta bỏ tiền vô thùng. Giá người ta để đây nè. Đó. Xứ sở rất là thanh bình, lịch sự. Hay ấy quá nè, 4 kg, 3 kg mà 40 nè. Đó, có chuyển khoản luôn. Chuyển khoản luôn, rồi hay quá. Bây giờ mời khán giả của Hiển Chợ Trời Vlog đi theo Hiển coi trong này người ta nuôi kiểu gì nha. Các bạn thân mến, bây giờ mình sẽ mời các bạn đi theo mình đi mà tham quan một vòng cái chỗ người ta nuôi ong nha các bạn. Hey! Hey! There you go. Nice to meet Good, you. mate. Good to see you. Yeah, good. How are you? How are you? Good. Đây là cái người chủ để mà nuôi ong các bạn, mình cũng vừa biết ngày hôm nay. Dạ. That's it. Look at that dog. Yeah. So Wow. here we have Dunk's honey bees. Yeah. These here are brand new queen bees coming on. Okay. All here, that's for honey and for breeding new bees for the big farm I have. All my hives, they're numbered. Yeah. So 34 died up in the bush, and what I did was put a new hive in there. So this is a nursery for them. But here we have baby queen bees, and I open this up. See little bees inside, just a little baby hive, okay? And Đây just là watch. ông nói những con ong mới đó, những con ong mới tới mà cái con So a ong few mới. bees will fly around. Nữ hoàng. Just be careful. No.
Okay, they still sting, but we have a look for the baby queen bee. Wow. There, look there, come on there. Yeah, đó con Okay. con ông chúa đó các bạn. Con ông đó, con ông chúa đó, con ông đó đi đâu thì mấy con ông kia đi theo đó. Hay quá ha. You see, so yeah, very quick. That's one there. And inside, very hard for the camera to see, but inside the bottom of the cell, there's little eggs. See the inside there? Little baby eggs in there. She's brand new baby queen. And what I do, all these here when they breed, I put them in the bigger hives when the old queen gets cranky. Queens are like a family. If mum happy, the whole house happy. You know, understand? So that's what queens are like. So you make sure that's always do the washing up, always clean up, mum's always happy. But Các bạn nghe chưa các bạn ha? Hãy có mẹ mà vui á thì gia đình mới vui, còn mẹ buồn á là gia đình nó là cắn răng luôn. Nó không cho một miếng mật nữa. Thì trong này nó có con này kia, nó trưởng thành rồi nó từ từ nó sẽ phát triển lên, rồi ông sẽ đưa ra cái thùng lớn để mà ông nuôi. Các bạn thấy ông nó vai không? Rất là thân thiện. Có nhiều người nghĩ là sợ ông chết nhưng thấy không sao hết. Nó they're very calm, not upset. But when we open this up, we put suits on in a minute, you know. Because it's too many, huh? There's too many, yeah. This here is trialling technology. So right in the bush, the honey comes in, and I don't know how full the hives are. So what I do is I put this here, goes to the satellite, and it's a scale. And it says, 5 kilo, 10 kilo, and then I drive out in the bush and I pick it up instead of driving all the way out there and coming back and empty boxes, So this tells me what it is. But this is brand new equipment, 2 days old, just testing it here. So that's what that is, So a lot of technology, and that's what this is about. But later on, there's too many bees in here. We need to put suits on, need to use a smoker and things like that, okay? So because we have too many visitors like this, Thì ông nói là sẽ đưa mình những cái bộ đồ bảo hộ đó để cho mình nhìn thấy ông ở trong này. Each one of these bee hives has about 20,000 bees in it. 20,000 con, So the big ones, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 300, 400,000, maybe more, a lot more, So 500,000, half a mil. I don't know. We can start counting, but take too long, That's it. Ở đây ông nó có 7 thùng mà khoảng nửa triệu con đó, thì các bạn tính đi mỗi một thùng là bao nhiêu con, rất là nhiều. One hive, good hive like this, 100 kilos a year. 100 kilos of honey a year. Honey? Yeah, 100, Oh. They've got to be good, healthy. A year or... 1 year, 100, But you need to pick them up and move them to where the trees are. So you look see that tree there in flower. That's a good honey tree. That one down here. All that type of trees in flower now, and that's a good, nice honey. So these are all good. But this is here like a breeding, and all about biosecurity and all about managing bee diseases, because bees get diseases like people, but they don't hurt people. So everything's numbered. This here, you see the hives here, so number 21 will always go back box on 21, always keep it like COVID, always lock isolation. So that's it. Mỗi một thùng như vậy, ông nói một năm nó có thể cho ra 100 kg mật, thì các bạn tưởng tượng đi. Một cái farm hoặc cái vườn nhà như thế này là bao nhiêu thùng, là bao nhiêu ký. Rất là hay. Very good, Okay, we'll look at that. So I could open some up, but just maybe we put a suit on just for the risk factor, because I can look here. I just a sneaky one. Ooh. Yeah, so I just clip it. See this in the air? That's a stinger. Not good. Okay. We need to close that up. Because bees are like children, so some of them are really well behaved, some are a little bit don't listen to mum and dad too much yet. Anh nói các bạn nghe có vui không? Con ong với con nít vậy nó dễ giận lắm, mà thấy nó giận là nó cắn mình. Đừng chọc nít giận nha. That's it. Bởi vậy thấy em dở là nó cưng. So this all here, this is one particular apiary site. So apiary sites are where I have them in the bush. So that colour, 13, always
that one 13. This one here, pink 3, always pink 3, apiary site. You know, blue 38, always goes back to the same one all the time. Yeah. This one here, run out of white paint, that's all. So that one there, that's the last one there. Just like that Thank one. you. That's the last one too. But this here, up to you. They're two different type of valves. So the one's a hat one, and one's like a fencing valve. No different. Yeah, get some filming of it, put it on. That's a bit of a joke when they do it all wrong and that. So. Cái bộ đồ này á, để chúng ta phòng ngừa khi con ong nó giận, nó đốt mình, nó chích mình đó các bạn. Thì ở đây á, khi chúng ta đi tham quan hay đi tới những cái nơi chốn như thế này, cái người chủ lúc nào cũng muốn bảo hộ cho chúng ta, chứ họ không muốn xảy ra cái sự cố gì, họ phiền lắm. I'll get some kids too. Very funny. Đó. Được mà, em đội cái nón đi, không có cái nón nó không dính à. Thấy không? Ồ, đúng rồi hả? Giờ bỏ nón ra hả? Kéo, mình đi kéo lên. That's a medium one for him. Yeah, that'll fit. Rồi, Ok. đây nó có 2 cái kiểu nón đây. Cái đồ này thì cái kiểu nó cũng hơi khác, nhưng mà tượng trưng thì nó cũng giúp mình để mà có cái độ bung ra khỏi cái mặt á, cho con ong nó không có bám vô mặt Rồi, mình được. Bò tai nữa. Đây, cái này gọi là tận răng luôn đó, bảo hộ tận răng luôn đó. Bây giờ mình đã mặc bộ đồ bảo hộ lao động vô nè, mình cùng anh bạn Đăng Chính Hì đi vô để mà dỡ ong lên nè các bạn. Đó. So all we're going to do, need to light the smoker, okay? So here's just straw, like chicken straw. Anh bạn Đăng Chính nè, anh đốt lửa rồi cái tay anh cầm là cái con cốc để bơm nó cho khói nó xịt ra cho đuổi con ong nó sợ thôi. Đó. A bit of smoke there, all right? Bạn thấy hay không? Đơn giản là Hey. vậy. Đó. There you go. There's your job, all right? Or someone's job. Ở đây nó là như thế này, xịt vô cái. Đó. And this here is, that's your job. Em All right, cầm you hold nó that, I'll show you what we do. Put that aside, Yeah. and we come down to this one. Now we got your lever the lid. So you get this here, that's it. Now this way here, like that. Dỡ cái đó lên. Rồi. So you do that. And when we lift it a little bit, put the smoke in there. Ok. Right, a bit of smoke, that's it. Okay. Đây. And then we take off this. That's enough now. Dạ. That's it. There you go. Righto. So the bees in there. Now you see here, all the bees are working on this, and then you see this is all full of honey. This is the ones these two here. You see it, all right? So this one here, you get your thing here, and you prise it up like that, right? Like that. Yep. That's it. Get this one, yeah, and then the other side. That's it. Good, very good. Từ từ cái tìm Yep. kiếm gì kết. Yeah, bring it up slowly. Dỡ lên luôn. And all the bees, see, look. Thấy cái Nice, áo. it's nice, so like that. Ok. Đó. That's it. Good. Now, if you like, Các bạn thấy không, rất là êm nhẹ luôn. you just gently brush the bees off. A little bit more smoke now. That's it. Phó bếp phủi với con ong xuống để mà chúng ta lấy mật đó các bạn.
Thôi, mật nhiều lắm trong này nè. Yeah. Okay, lovely. Lovely. Okay. That's good. You see here, oh honey, right, I'll hold this, and then, yeah, we'll get the next one too. Put this one here, we'll get that. Lấy cái lên luôn. Rồi, cái tay nắm lên được rồi đó. Đó. Yeah, that's good. Nhẹ nhàng thôi. Đó, hay quá đi. Ủa cái này hình như ít mật hơn cái đó hả? Đó nó giống như nó. She said this one maybe less. Little bit less, yeah. Little bit less, yeah. They're not quite ready, but still good, honey. Yep. Thì có cái cũng nhiều, có cái cũng ít, đôi khi nó cũng vô không đều quá. Đó. Thấy dễ thương quá à. Không biết phải rồi. She like it. Yeah, yeah. It's a good job. Yeah. Yeah. It does very well. Yeah. Okay. Lovely. That's beautiful. Well done. That's a good job. Right. We put this here, and then we close up the hives. Các bạn nhìn thấy ong nó nằm ở dưới quá trời. Ồ, kìa. nhiều lắm rồi ha. I think this is all empty. Yesterday I took some out for the class. See. They get what? I'll lift this lid up, and you just see how many there is downstairs here, right? Ồ, more down there. dưới nữa các bạn ơi. Ồ. There's more under. There is, but they breed in there, so I don't take honey from that. But, this is still pretty heavy. I mean, this is here yesterday. I robbed these yesterday. Right. And already they've fixed it up and they're filling it. This is just this morning's work. Yeah. So that's all ready to go, this honey, when it's capped. This here is not quite ready, but that's beautiful, isn't it? And you sit there and just, You want to have a taste? Have a taste, maybe. They're very calm bees. Dạ. And maybe you need the veil. Rồi làm sao? Được sao? Rồi được rồi, vậy là thử được rồi. Yeah. Little bit. Oh, sorry. You get Ngon sting? quá. Very delicious. That's it. Ngon, tuyệt vời. Good. Didn't get a sting on your finger there, I hope. Do they rebuild that? They will rebuild that. That's right. Yeah, look, straight away you'll see they'll be in there fixing that up. See this? See how straight away they're fixing it, cleaning it? And they'll take it all in, fix it all up, and then empty it. Sợ luôn á. Ngon lắm, nó ngọt mà nó ngon lắm. Ảnh cách nghĩa cho mình nghe khi mình chọt vô cái tổ ong như vậy thì những con ong thợ này nó sẽ sửa lại liền luôn nè, nó hút những cái mật này là nó hút rồi nó trả lại rồi nó sẽ làm lại cái tổ. Đó, các bạn thấy con ong nó cần mẫn không? Hay quá ha. Từ đó giờ mới ăn thử cái miếng ong mà trong cái tổ vậy. Ngon dễ sợ. Ngọt quá. Okay. So they get nectar from the trees, put it in their stomach, mix it with enzyme, and then they put it back into the cell. And then at night time, they fan their wings and make it thicker and thicker and thicker. And then that's when it's ready, when it's capped off like this. It's not a little bit ready, but not quite. But see, these working hard, very young bee. Yeah. You know how young? Like this, because it's got plenty of hair on the old bee, That's right, that's it. Yeah, so there's young bee, but there's old bees in there, right? Yeah. That's it. We go spin it and get some honey, eh? Yeah. I'll just put this Những on. con ong này các bạn biết rồi đó, nó vậy đó, nó siêng năng, nó cần mẫn mà nó làm việc mà quên ngày đêm mà. Nó tha những cái mật từ những cái cây xung quanh đây nè. Tại vì ở Úc này thì các bạn biết rồi, dân cư thì thưa thớt, mà mình đi đây là ngoại ô, cái vùng ngoại ô thì thành thử ra rừng rậm đồ này kia, cây cối đồ rất là nhiều đó. Rồi những cái cây nó sẽ cho qua tới cái mùa hè, mùa xuân tới này nó trổ qua rồi nó sẽ cho mật, thì những con ong này gom những cái mật đó về nhả rồi vô đây rồi cho chúng ta thu hoạch. Excellent. Rất Okay. là good, yeah. Righto.
Good. Okay, we'll go back and we'll spin the honey, eh? Ok. Yep. Các bạn thân mến, thì anh bạn đăng ký này anh đưa cho mình làm để trải nghiệm là mình lấy cái cách mình lấy mật ong ra đó, thì mình sẽ cầm cái này mình cào cho nó bể cái phần tổ này cho cái mật nó mới trào ra nha các bạn. Bây giờ mình thử the first time I try. Yeah. Đổ. Perfect. That's it. Perfect. Đây. Đó, các bạn thấy không, cái mật kìa. Nhiều ghê ha. Yep. That's enough. Yeah. And then okay. and then on the other side, just a little scratch there. You just need to break the surface of this here. That's all. So. Lovely. Đó, quá trời mật luôn đó. That's enough. That's enough. Yeah. That's enough. Yep. And then we can put it in Quá the. vui, quá vui. We'll put this one in here. Yeah, put that one in there. Yeah, this is extractor. Em bước qua bên đây. So you put this here. In like that. That's it. Ok, đó. Tại vì khi Yep. mình làm bể Drop it in there, cái sáp của nó rồi đó các bạn, thì cái mật nó sẽ chảy xuống. Cái mật từ từ nó chảy xuống, họ thu hoạch. Bây giờ tới phó bếp làm rồi các bạn. Em làm cái này thử rồi. Làm nhẹ nhàng, nhẹ nhàng. Hơi hơi thôi, đừng có cào cho nó lủng quá. She does a better job. Đó, được rồi. Yeah, that's good. That's good. So Okay. then we can do the other side. Yeah. Also. Ồ, cái này mật nhiều quá các bạn, cái này full luôn. Nó thơm, smell very good. Beautiful, isn't it? Pure honey. That's enough. Okay, so we put it in here. Này, em cầm đi, em để bển dở lên như vậy cho cái mật nó không có bị nhiễu, rồi bắt đầu lấy để xuống. Đó. That one there. Yep. Yep. All right. So. Mà trói quá. Yeah, please. I'll just spin this frame around over here. Trời đất ơi, ngọt như mật ong. It smell good for the flour. That's right. Infused. So when you spin it like the camera's there, you sort of like, don't put your hand in there too far because it'll chop it Yeah. off, right? So just like there, Oh, and then spin. It'll be. So you got to sort of hold it like just Yeah, sort of yeah. hard, not too hard that you bend it, but yeah, okay. and then when you sort of slow down spin. Thì khi chúng ta quay á, là cái sức ly tâm của nó sẽ đánh như cái mật văng ra. Nó máy thì nó làm lẹ, còn cái này á, thì mình làm bằng tay nha các bạn. Yeah. Đó. Khi cái mật á, nó bị đánh ra cái nó thơm lên dữ lắm. Không có ra gì đâu. Có, tại mình không thấy thôi, chứ cái mật cái này nó búng ra cái vách tường nè. Đó, nó văng ra vậy đó. Thơm quá trời thơm luôn. You have a very good job. Oh no, very good. Yeah. So, and we do the other way, right? Yeah. So then we take out like this, Đó. put it in the other side. All right. Yeah. Mình làm xong mình trở A về little lại. bit gone, Yeah. but, and then we do it again. So Yeah. you have a go. Em thử đi, Yeah. em quay. Oh, sorry. Nhẹ lắm. Careful fingers in there, okay? Rồi. Beautiful. How long do you usually have to spin it for? I only do this for like TV.
Okay, so this is all in kids shows. What I do on this big you one, do the right? machine, The big yeah. one there. I'll wash my hands. I'll show you that one. Thì cái máy này á, cái phần này là chỉ để giới thiệu cho khách hàng nhìn thấy cái cách thức họ làm thôi, chứ nếu mà họ thu hoạch thì họ sẽ để vô cái máy lớn để mà cái sức ly tâm nó mới mạnh hơn. Khi nó mạnh á thì nó sẽ đánh cái mật mau hơn các bạn. Mỗi một phần như vậy là sẽ để một hộp vô. Đó, khi họ thu hoạch rất là nhiều rồi họ để vô một lượt vậy đó, rồi họ bấm nút để cho cái cánh này nó quay. Thì như mình nói vừa rồi đó, cái sức ly tâm của nó làm cho cái mật văng ra, nó vũ cho khô luôn, hay lắm. Very good, Danny. That's all right. I'll start him up for that. That's it. Now, watch, be careful. Don't put your hand in there because your hand will go right. So there, and then put it on. Nghe cái âm thanh giống như cái phản lực rồi mà nó. Just like this. Sit back. Hey, easy work. You keep going with that. Yeah, and then Đó. Thì ảnh muốn giới thiệu cho mình coi á, thì ảnh mới mở cái nắp vậy, chứ khi người ta làm người ta đẩy nắp xong người ta mới start cái máy nha các bạn, cho nó an toàn. very dangerous with that. Yeah. You got to put the cover back on it, you know, Yeah, that's right. because you can hurt yourself. So that's an easy job, easy. But this here, it's good for backyard beekeepers. This is what you do, you know. Yeah. I'll put this here. Đó. So just take the wax out. So Bây giờ anh đã cho mình trải nghiệm là mở cái nắp ra rồi cho mật ong nó chảy rồi này kia. Đó. Này, như thế này. Đây các bạn thấy không? Đó, mình cho nó xuống. Đó, nó làm như vậy. Rồi, từ từ chúng ta nghiêng nhẹ nhàng thôi. Đó. Mật ong nó tuôn tràn ra, nó mật ngọt mà. Bởi ta nói mật ngọt là chết ruồi. Nó ruồi mà lạng quạng té vô đây là chết chắc. Thì cái tổ ong các bạn biết rồi, cái mật thì cho chúng ta nguồn thu nhập. Còn cái sáp ong á, cái sáp của cái mật ong thì họ để chế biến đèn cầy nè, cũng có thể xà bông hay là bất cứ những cái gì liên quan tới sáp. Đó, rất là tốt luôn đó các bạn. Có biết khoái rồi. Đó, các bạn thấy nó ra cái sáp kìa. Đó. Đó. Nãy mình làm là cái nước không? Đó. Giờ bắt đầu mình lấy cái hũ mình để ra mình mua luôn. Nhiều á, thấy vậy chứ nhiều lắm đó, nhiều đó cả lít hơn đó. Ở đây là bạn đang ảnh đưa mình cái container mà ảnh dán cái logo luôn các bạn. Thì sau này các bạn xem clip mình sẽ để cái hàng chữ ở phía dưới để cho các bạn nào muốn đến đây để mà tham quan hoặc là mua mật ong thì liên hệ số điện thoại. Đó. Bây giờ Hiển với Phó Bếp sẽ tịch thu tịch thu cái đám mật này. Đó. Ok. Mình mua box. Rồi. that's it. That's it. Yeah, and then Nó lấy thêm thôi. Đó. Đây, nguyên chất ngon quá. So, usually how much you sell about? $16 for this. $16 for 1 kilo. Quá rẻ luôn các bạn. It's 1 kilo. 1 kilo. 1 kilo. Yeah, 1 kilo. Or 5 kilo, 25 kilo. Okay, that's Dạ. 450 gram, 450 gram. 500 gram. Yeah, this is for children. Yeah, it gets messy. Squeeze it in there. Okay. That's it. That's like $10 and $8. You know, so Cái này 10 đồng, cái này 8 đồng Yeah. các bạn. Dạ. yeah, this here like 5 kilogram. Yeah. So. 50. Yeah, that sounds good. Yeah, yeah. But I feed. different deal for special customers. You know, so some customers buy a little bit, and I can't give them bulk price. You know, so but
Some customers buy 300 kilo like this here, Yeah, you know, yeah. in one go. So that's more than 50. Yeah. But So this- how long we can keep it? how long? Yeah. You'll keep it for 2,000 years. Never ever go off. Two foods that never go off: salt and honey. In the pyramids, they found honey, still edible. Ảnh nói giỡn với mình chơi là 2.000 năm, bảo quản được 2.000 năm, các bạn có tin không? Đó. Rồi nói vậy thôi chứ cái này không bao giờ hư các bạn. Nó là không bao giờ hư. Nó năm này qua tháng nọ, người ta để càng lâu càng ngon, giống như rượu chát vậy đó. Yeah. Càng lâu càng ngon. Yeah. Ok, đáng But thank before you we very go, much. Yeah. Give this here Oh yeah. for the present, and this here, it's a little dunk honey. Oh, there. thank you, Good for thank you. present. Good for- Các bạn có Thank biết. you. Yeah. Thank you very much. Thank you Good. very much for Yeah, good. Thank you very much for coming giving in. the time to visit your business and thank you pleasure. very much and you're very My pleasure. very kind. Thank Pleasure. you. I enjoy it very much, though. Okay. Thank you very much. Mình vừa nhận được cái món quà của anh Đăng là đã tặng hai vợ chồng mình 2 hũ mật ong để làm kỷ niệm, rất là ý nghĩa rồi các bạn. Đó, thì đây các bạn thấy không, anh chủ rất là thân thiện dễ mến. Giờ thì Hiển Hối Bếp xin mến chào tạm biệt các bạn nha. Nhớ đón xem Hiển cho trời vlog thứ tư thứ bảy tuần các bạn nha. Giờ thì bye bye. Bye. See ya. Mình được cái sự tận tình của người bạn Đăng Kim này chia sẻ những cái cách mà lấy mật này kia, thì mình cũng ủng hộ lên bạn, mình mua 20 hộp, 10 hộp 1 kg và 10 hộp 450g. Ủa cái này bằng hả? Bằng nhau hả? Cái kia nó bự hơn chút thì nó 10 đồng. Cái này cho mấy đứa nó nhỏ nó dễ xài thôi. Mình để đây cho dễ tính nè, 5 hũ nè. Rồi phó bếp đó. Đăng đi vô lấy thêm hai hũ lớn nữa các bạn. Dễ thương quá. Quà nè. Đó. Là hôm nay á, là mình được trải nghiệm là đi tới tận gốc tận nơi luôn. Nó thì hồi nãy mình chia sẻ đó các bạn, là lấy ở đây cũng được, khỏi cần nói cho ảnh rồi bỏ tiền vô đây, còn không bỏ tiền người ta sẽ chạy. Thì một hũ này là 400 hoặc 450g gì đó, ảnh nó chia sẻ đó. 8 đồng hả? Thì nó 8 đồng. Đại khái cái này thì nó có cái đồ cho mấy đứa nhẹ nhỏ đó các bạn, nó dễ ăn, nó bóp ra rồi nó vô bánh mì rồi này kia vậy đó. Hoặc người lớn tuổi rồi sáng uống 1 ly trà với mật ong thì rất là tốt. Đó. Rồi vậy đi. Bây giờ đến cái giờ phút quan trọng nhất là trả tiền. Ok. Rồi. So look, so this is honesty. So people, they want to come past, put the money. I'm not standing here like this. Yeah. They come and pick the money and go. So it's all really good, Yeah. and a good community thing to do. Yeah, You know. yeah. So, That's and I good. think sometimes if someone wants to take the honey and not pay, they need it more than me, don't they? That's the They donate. got problems at That's home. right, and donate. Okay. That's all right, but Okay. it's all about honesty, and you know what it's like. It's Yeah. just a good thing to do. So